Lão gia, chàng mau nhìn kìa, kẻ nào to gan như vậy, dám ở trong đình này. Là đại tiểu thư. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Sao có thể là Kiều Nhi được? Lão gia, đại tiểu thư ở bên trong. Con bé không mặc gì cả. Mau gọi người mang y phục tới đây. Không thể là Kiều Nhi. Liễu Di nương tìm con. Kiều Nhi. Cái này, trong đình không phải là con sao? Phụ thân, đêm hôm khuya khoắt, con ở trong đình làm gì chứ? Người đâu? Kéo rèm che ra cho ta. Lão gia, không được đâu. Dung Nhi. Lão gia, chắc chắn là có kẻ muốn hãm hại sự trong sạch của Dung Nhi. Rõ ràng vừa nãy người đã nhìn thấy, vậy mà còn nói dối là Kiều Nhi. Ngươi cố tình muốn giá họa lên đầu Kiều Nhi. Ta. Phụ thân, đây là thứ con tìm thấy trong phòng Liễu Di nương. Để tránh oan uổng cho Liễu Di nương, con còn đặc biệt đến tiệm sách hỏi thăm, phát hiện ra là Liễu Di nương âm thầm mua về, cố tình để cho Dịch Hiên nhìn thấy. Phụ thân, đây là muốn hại mất mạng Dịch Hiên mà. Ngươi, cho dù đệ ấy chỉ là một thứ tử, nhưng hiện giờ đệ ấy đã là đứa con trai duy nhất của ngươi rồi. Khốn kiếp, ngươi lại dám sau lưng ta làm ra chuyện này. Thiếp. Lão gia, đây không phải do thiếp mua. Dịch Hiên là con của thiếp, sao thiếp có thể đối xử với nó như vậy được? Liễu Di nương, bây giờ con có thể ra lệnh đưa nhị đệ tới đây, để mọi người cùng xem cho kỹ những vết thương trên người nó rốt cuộc là từ đâu mà ra. Người làm mẫu thân mà không biết dạy bảo, dạy ra một đứa như Kỳ Dung. Dịch Hiên sau này e là cũng chỉ biết làm điều sằng bậy. Ngươi, từ nay về sau, Dịch Hiên sẽ được ghi tên dưới danh nghĩa của chủ mẫu. Ngươi sau này không được phép gặp nó nữa. Con cái Tô gia ta không thể để hủy hoại trong tay ngươi. Lão gia, Dịch Hiên là đứa con thiếp mang nặng đẻ đau 10 tháng. Lão gia. Người đâu? Liễu Di nương hành sự bất chính, phạt nặng 30 trượng. Kiều Kiều, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Ta suýt chút nữa đã tưởng trong đình thực sự là con đấy. Mẫu thân, con chỉ là dùng cách của người trả lại cho người mà thôi. 2 canh giờ trước, tỷ, đừng uống nữa. Bát canh này e là có vấn đề. Đệ đừng nói gì cả, có kẻ đang nhìn chằm chằm bên kia. Đệ đi trước đi, ở đây có ta. Được. Đại tiểu thư, nhị tiểu thư đã ăn hết, điểm tâm có bỏ thuốc. The film was translated and narrated by M Media. Đến lúc đó phụ thân biết được, nhất định sẽ nổi giận. Con sẽ cho ông ấy biết, Dịch Hiên sẽ bị Liễu Di nương nuôi cho phế đi. Người sẽ trực tiếp mở lời cho Dịch Hiên ghi tên dưới danh nghĩa của mẫu thân. Ta sẽ gọi người đón Dịch Hiên về ngay, tránh cho Liễu Di nương tìm cơ hội trút giận. Di nương. Dung Nhi, sao lại thế này? Tại sao con lại ở trong đình? Thế này thì sau này con còn mặt mũi nào nữa? Dung Nhi, chắc chắn là con khốn Tô Kiều đó, nhất định là nó giở trò.
Di nương, đại phu nhân dẫn theo một đám người đã mang nhị thiếu ra đi rồi, ngăn cũng không ngăn nổi. Con tiện nhân này, nó lại dám tính kế như vậy. Ta không ngờ lại mắc mưu của nó. Đúng rồi, còn nữa, người của mình nghe ngóng được đại tiểu thư và tên thầy phong thủy đó hóa ra đã quen biết từ lâu. Đại thiếu gia mất rồi mà không được yên ổn, chính là do bọn chúng bày mưu. Được lắm, con tiện nhân này, ta nhất định phải khiến Thẩm gia chúng, cả ba mẹ con nó, không được mất tử tế. Gọi người chuẩn bị thêm ít áo bông, chăn bông, gửi đến Long Hoa tự. Tiểu thư, người vừa mới đi Long Hoa tự phát cháo, lại muốn gửi áo bông, chăn bông, hành thiện tích đức luôn là việc tốt. Ông trời thương xót ta, mới cho ta cơ hội làm lại cuộc đời này. Phúc đức dày như vậy, nhất định phải làm nhiều việc thiện, tích lũy công đức. Kể tiếp chuyện lần trước, kinh thành chúng ta có một vị tiểu thư thế gia, đang tuổi xuân thì mà danh tiếng vang xa. Đó là người hiểu lễ nghĩa, vừa có tài vừa có đức, không biết đã khiến bao nhiêu nam tử say đắm. Nhưng nhân duyên của nàng lại sớm đã định sẵn. Chẳng lẽ còn có duyên nợ từ kiếp trước? Đúng rồi, đó là mối tình ba kiếp, khắc trên đá tam sinh, trải qua muôn vàn khổ ải, cuối cùng cũng thành đôi. Một người là tiên Nga trên Cửu Trùng Thiên, một người là Giáng Châu Tiên Thảo, ngày ngày được che chở. Nay lại đầu thai, đó là để nối lại tiền duyên. Đại tiểu thư, người kể chuyện này kể nghe thật thần kỳ. Chẳng biết là tiểu thư nhà nào. Vị tiểu thư đó là sao thiên phủ giáng thế? Mạnh Cách hoàng hậu gả cho vị sinh ra đã ngậm ngọc kỳ lân đó, mới là mối lương duyên đích thực, có thể bảo hộ đại ung ta mưa thuận gió hòa, trăm năm hưng thịnh. Mạnh Cách hoàng hậu, các người có biết người ngậm ngọc kỳ lân đó là ai không? Là ai? Là nhị hoàng tử. Đây không phải ta nói bậy đâu, là Diên Trụ đại sư ở Long Sơn tự đã tính toán ra. Nếu các người không tin, có thể đến Long Sơn tự mà hỏi. Vậy nhỡ đâu vị tiểu thư này lại thích người khác thì sao? Chẳng lẽ phải vì Mạnh Cách bị đặt này mà ép gả cho hoàng tử sao? Tiểu cô nương, chuyện này cô không hiểu rồi. Mạnh Cách quý giá như vậy, người thường sao xứng được? Ngoài hoàng tử ra, ai cưới nàng ta đều sẽ bị khắc mất mạng. Hơn nữa, nếu nàng ta đến 16 tuổi vẫn chưa xuất giá, thì ngay cả người nhà cũng sẽ bị khắc mất mạng. Người ngậm ngọc kỳ lân là nhị hoàng tử. Vậy vị có Mạnh Cách hoàng hậu này là cô nương nhà nào vậy? Sáng trong như ánh trăng. Nàng ta họ Tô, tên một chữ gọi là Kiều, chính là đại tiểu thư của phủ quốc công. Trận đồ này là nhắm vào ta. Chuyện Mạnh Cách hoàng hậu kiếp trước vốn không hề lan truyền khắp nơi. Dù sao hoàng thượng vẫn còn khỏe mạnh, chỉ là không ngờ ta phá giải cục diện của Liễu Di nương, lại để Tô Kỳ Dung lấy chuyện này ra làm cớ. Nếu lời đồn lan rộng, e là đã đẩy nhanh tiến trình, muốn làm theo ý đôi cha nam tiện nữ đó. Hải Đường, người cầm lệnh bài của ta đến Lâm Viên tìm thầy phong thủy. Vâng. Mau chóng về phủ. Vâng. Lý thúc, nhanh hơn chút nữa. Được. Tô phủ. Hỏng rồi. Giang công công giá đáo, không biết có việc gì. Lão quốc công, chúc mừng. Đây quả là chuyện đại hỷ, làm dạng danh môn hộ. Chư vị, nghe chỉ đi. Giang công công. Công công. Tô tiểu thư, nô tài xin chúc mừng người.
Thánh chỉ đến nhanh như vậy, chẳng lẽ chuyện kiếp trước thật sự không thể thay đổi? Ta vẫn phải gả cho nhị hoàng tử. Đi vào vết xe đổ sao? Tô tiểu thư, sao còn chưa quỳ xuống? Chẳng lẽ là muốn kháng chỉ bất tuân? Kiều Nhi, còn không mau quỳ xuống. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết. Tô Kiều, hiến kế cứu nạn thiên tai, có công, chia sẻ nỗi lo cho đất nước. Đặc biệt, ban làm Lạc An huyện chúa. Tạ ơn. Cảm ơn. Cầm lấy. Cầm cho chắc. Cảm ơn Tô tiểu thư. Hoàng thượng. Tô tiểu thư là người lương thiện, phát cháu lại còn tặng y phục. Nếu đại ung ta có thêm vài người như Tô tiểu thư thì đã không đến nỗi lũ lụt ở Tăng Châu tái diễn mà không thể trị lý. Kiếp trước đập Tăng Châu sụp đổ, nước ngập vạn dặm, thương vong vô số. Hôm nay dù thế nào, ta cũng phải hiến kế cho hoàng thượng, cứu bách tính Tăng Châu. Dân nữ cả gan, cho rằng lũ lụt Tăng Châu tái diễn là do đê đập không vững. Nếu có thể tu sửa đê đập và sửa sang kênh rạch, dẫn nước đi nơi khác thì có thể giải quyết. Đê đập Tăng Châu mới vừa tu sửa xong, người lại nói nguyên do là đê đập không vững. Lời này chẳng phải là đang nói công bộ làm việc tắc trách sao? Dân nữ không dám, nhưng dân nữ nguyện quyên góp vạn lượng bạc để trị thủy, khẩn cầu hoàng thượng tìm người thử xem, cứu bách tính khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng. Tốt. Thánh thượng nói Tô tiểu thư có gan dạ, là người đại nghĩa, xứng đáng làm huyện chúa, Lạc An huyện chúa. Tiếp chỉ đi. Tạ ơn công công. Sao không phải là ban hôn? Chẳng lẽ giữa chừng xảy ra sai sót? Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà cô ta có thể làm huyện chúa? Gan con lớn quá rồi. Sao dám trước mặt hoàng thượng dàn dựng những thứ này? Nếu xảy ra sai sót thì phải làm sao đây? Mẫu thân, con đã dám bẩm báo với hoàng thượng thì chính là đã biết rõ hoàng thượng nhất định sẽ đặt dân chúng lên hàng đầu, phái người đến Tăng Châu. Con đã đánh cược thắng rồi, cứu được bách tính Tăng Châu. Cho dù có người muốn cầu hôn, hoàng thượng cũng sẽ không tùy tiện ban hôn. Đều là tại mẫu thân vô dụng, không thể bảo vệ được con và đệ đệ, lại còn phải để con tự mình tính toán những việc này. Mẫu thân, chỉ cần người và đệ đệ bình an, con làm gì cũng cam lòng. Lần này ta sẽ không vì Mạnh Cách hoàng hậu mà đi vào vết xe đổ nữa. Điện hạ, không biết là xảy ra chuyện gì, thánh chỉ ban hôn lại biến thành ban Tô Kiều làm huyện chúa. Nạn lũ lụt ở Tăng Châu, nàng ta hiến vạn lượng bạc cứu thiên tai, được phụ hoàng khen ngợi nên mới được ban thưởng Lạc An huyện chúa. Tầm nhìn như vậy cũng xứng với cái danh hoàng hậu này. Tỷ tỷ đã nở mày nở mặt trước mặt hoàng thượng. Điện hạ nếu người còn muốn cầu hôn, e là sẽ không được chấp thuận. Cho nên thần lại nghĩ ra một kế sách cho điện hạ. Tỷ tỷ tốt của thần vốn thanh cao kiêu ngạo, sẽ không dễ dàng rung động vì ai. Một khi đã yêu một người thì sẽ cam tâm tình nguyện dâng hiến tất cả cho người đó. Người muốn làm sao để cô ấy yêu ta? Điện hạ là bậc long phượng trong loài người, không ai có thể thoát khỏi sức hút của người. Chỉ cần tỷ tỷ được tận mắt chứng kiến tài hoa xuất chúng của người, nhất định sẽ nảy sinh hảo cảm. Chỉ cần có hảo cảm, những chuyện sau đó sẽ dễ dàng hơn nhiều.
Nếu ngươi có thể khiến cô ấy nảy sinh hảo cảm với ta, sau này khi cô ấy gả cho ta, vị trí chắc phi chắc chắn là của ngươi. Tỷ tỷ, muội gọi ta là gì? Lạc An huyện chúa. Chúng ta qua bên kia xem thử đi. The film was translated Được thôi, and qua bên kia xem thử. narrated by M Media. Tỷ tỷ đỡ muội. Huyện chúa cẩn thận. Đa tạ điện hạ. Bùi Thiệu, cuối cùng cũng gặp lại. Đã sớm nghe danh huyện chúa có nhan sắc chim sa cá lặn, hôm nay gặp mặt, quả nhiên lời đồn không sai. Điện hạ quá khen rồi. Giải nhất thi hội năm nay là bức Xương Tuyết Đồ, người ta gọi là Xương Tuyết Ánh gia nhân. Bản điện hạ sẽ giành lấy giải này cho nàng. Thế nào? Tạ ơn ý tốt của điện hạ. Dùng ý trong tranh để làm thơ. Chư vị, hãy nhìn cho kỹ. Chư vị, xin mời. Ta đã làm xong. Chư vị đừng vội. Làm xong nhanh vậy sao? Lợi hại thật đấy. Không hổ danh là nhị hoàng tử. Người khác còn chưa nghĩ ra, mà người đã làm xong rồi. Ngài ấy trong lòng muội ưu tú như vậy, muội sao không gả cho ngài ấy? Muội nào xứng chứ? Muội, dù sao muội cũng là tiểu thư phủ quốc công, sao có thể tự hạ thấp mình như vậy? Ta lại thấy muội xứng với nhị hoàng tử. Vòng thứ nhất, lấy trăng làm đề. Bài thơ của nhị hoàng tử là hay nhất. Thắng cuộc. Nhị hoàng tử quả nhiên lợi hại. Ta sẽ đem phần thưởng giành được tặng cho nữ tử mà ta thầm thương. Bùi Thiệu, hy vọng một lát nữa người vẫn có thể tự tin như vậy. Hoàng thượng không vào trong sao? Nhị hoàng tử nếu biết hoàng thượng đến, nhất định sẽ rất vui. Không cần, trẫm muốn cho nó một bất ngờ. Bài thơ vừa rồi của nó làm cũng khá đấy. Tuân lệnh. Chư vị, xin mời. Ta làm xong rồi. Nhị hoàng tử văn võ song toàn, đúng là long phượng trong loài người. Bái phục. Trong số các hoàng tử của đương kim thánh thượng thì nhị hoàng tử là xuất sắc nhất. Nhị hoàng tử, người có muốn suy nghĩ lại không? Người đây là đang chất vấn bài thơ của bản hoàng tử sao? Còn không mau đọc đi. Đại Mạc Cố Yên Trực, Trường Hà, Lạc Nhật Viên. Nhị hoàng tử, bức tranh ở vòng thứ hai này, đó không phải Đại Mạc Trường Hà, mà là núi Hàn Vân, bên ngoài kinh thành. Thơ thì thơ hay,
nhưng lại không đúng đề rồi. Phải chăng nhị hoàng tử nhìn nhầm rồi chăng? Cái gì? Nhị hoàng tử, người đã lạc đề rồi. Xem ra vòng này không thể tính bài thơ của người vào được nữa. Không thể nào. Chắc chắn là do ngươi treo sai đề rồi. Đại nhân, chuyện ngài tiết lộ đề thi ta đều biết cả. Hoàng thượng bên kia chắc chắn sẽ không giấu được đâu. Chi bằng đổi đề thi đi, để cho người khác một sự công bằng. Sau này nếu hoàng thượng có nổi giận, ngài cũng dễ bề bảo toàn bản thân. Nhưng tất cả đề thi đều do quan gia đề biên soạn. Trước khi thi thơ không một ai hay biết. Nhị hoàng tử sao lại biết là treo sai? Chẳng lẽ người đã sớm biết hết mọi đề thi rồi? Đúng vậy. Mỗi năm đại hội thi thơ, trước khi mở ra chưa từng có ai biết trước. Nhị hoàng tử sao lại biết là treo sai? Không lẽ là nhị hoàng tử mua đề rồi? Chuyện này hèn gì lúc làm thơ chẳng cần phải suy nghĩ gì cả. Quá đáng lắm rồi. Là hắn. Vừa nãy chính là hắn đã đọc Đại Mạc Trường Hà bên cạnh ta. Ta nhất thời hứng khởi, liền làm thơ theo lời hắn nói. Nếu thật sự có người mua đề thì cũng là hắn. Ta đường đường là hoàng tử, sao có thể làm ra chuyện thấp kém như thế này? Nhị hoàng tử, thần không có. Ta nói ngươi có thì ngươi chính là có. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài, đánh 50 trượng thật mạnh, để làm gương trừng phạt. Khoan đã, ta xem ai dám xen vào chuyện này. Phụ hoàng. Phụ hoàng, người, con thật là có bản lĩnh lắm. Gian lận trong thi thơ, còn muốn vu oan cho người vô tội. Phụ hoàng, nhi thần sao có thể gian lận trong thi thơ được? Hoàng thượng, muốn chứng minh nhị hoàng tử điện hạ có thực tài hay không, chỉ bằng cứ thi nốt vòng thứ 3 là xong. Được. Hoàng thượng, những người khác đều đã làm bài xong xuôi cả rồi, nhưng nhị hoàng tử điện hạ đây vẫn chưa chịu đặt bút. Chẳng lẽ là thật sự gian lận chứ? Bùi Thiệu, sao con vẫn chưa làm bài? Phụ hoàng, trẫm cho con thêm một cơ hội. Bây giờ con làm ra được chuyện này, trẫm sẽ bỏ qua, không truy cứu. Đại bàng, Vân Hải. Đại bàng sải cánh bay qua xuân thu, đôi cánh vút cao, tiếng gió ngân 9 tầng trời. Bài thơ nhị hoàng tử điện hạ không làm ra được, vậy mà lại để đệ đệ làm ra rồi. Như Phi tuy sinh hạ lục hoàng tử, bản thân cũng được sủng ái, nhưng vì mẫu tộc của nhị hoàng tử gia thế hiển hách, nên ở đâu cũng bị đè đầu cưỡi cổ. Nay có một cơ hội ngàn năm có một, có thể khiến nhị hoàng tử mất đi thế lực trước mặt hoàng thượng. Bà ta chắc chắn sẽ rất vui lòng làm việc đó. Trẫm sao lại có đứa con vô dụng như con chứ? Không có thực tài, lại còn cậy thế hiếp người. Giờ đây, đến cả đệ đệ 6 tuổi con cũng không bằng. Con bảo trẫm sau này làm sao tin con được? Chuyện khoa cử năm nay con không cần phải phụ trách nữa. Phụ hoàng, chuyện này con muốn rảo biện sao? Người đâu? Lôi nhị hoàng tử xuống, đánh 20 trượng, đóng cửa suy ngẫm 1 tháng. Phụ hoàng, lại đây. Bùi Thiệu, kiếp trước ngươi mượn việc gian lận mà tỏa sáng rực rỡ trong thi thơ, khiến ta ngưỡng mộ tài hoa của ngươi. Nhưng giờ đây, ngươi lại tự mình gây họa cho chính mình, khiến hoàng thượng chán ghét.
Thật là sảng khoái. Dung Nhi, con tỉnh rồi. Mẫu thân, con vừa nằm mơ. Con mơ thấy nhị hoàng tử muốn nạp con làm thiếp. Con sợ lắm. Dung Nhi, thật ra làm thiếp cũng không phải là không được. Huống hồ, đó là thiếp trong phủ nhị hoàng tử. Cho nên, vừa nãy là thật. Dung Nhi, con nhìn mẫu thân đây, mẫu thân cũng là làm thiếp, thế mà vẫn nắm thóp được chủ mẫu bao nhiêu năm nay đấy thôi. Chỉ cần con có thể gả cao, vào được phủ, mọi chuyện đều dễ nói. Đó là thiếp đấy. Người ta sẵn sàng cho Tô Kiều vị trí chính phi. Dựa vào đâu mà con chỉ có thể là thiếp? Mẫu thân, con không cam tâm. Đừng khóc, đừng khóc. Con còn đang mang thai đấy. Cái con mang là cốt nhục của nhị hoàng tử. Nếu là con trai, đó chính là đích tôn của hoàng thượng. Chỉ cần con thuận lợi sinh hạ đứa bé, nhất định sẽ được nâng lên làm trắc phi. Nhưng con đường đường là tiểu thư Tô phủ, vậy mà phải đi làm tiếp cho người ta. Truyền ra ngoài thì mất mặt quá. Dung Nhi, con yên tâm, mẫu thân nhất định sẽ để con xuất giá một cách phong quang. Áo bông, quần bông, tứ bảo thư phòng, con nghĩ lại xem còn cần sắm sửa gì nữa không? Mẫu thân, mùa này vẫn chưa qua, người chuẩn bị nhiều thế này, đệ đệ mặc không xuể rồi. Ta luôn cảm thấy nợ Dịch Hiên, luôn muốn dành tất cả những gì tốt nhất cho nó. Mẫu thân, người chưa từng bạc đãi thứ đệ thứ muội. Chỉ là có vài người, lòng người không đáy, được voi đòi tiên. Phu nhân, lão phu nhân bên kia phái người đến mời người qua. Có nói là chuyện gì không? Nói là để bàn bạc chuyện hồi môn của nhị tiểu thư. Hải Đường, đại tiểu thư. Dạ. Lão phu nhân, người nhìn xem, sính lễ này đã đưa vào phủ rồi. Ngày lành này cũng đã định xong. Từ nay về sau, phủ quốc công chúng ta và nhị hoàng tử chính là thông gia rồi. Nhị hoàng tử này nhìn thấy người cũng phải gọi người một tiếng tổ mẫu đấy. Hoàng tử còn phải gọi ta là tổ mẫu, chẳng phải sao? Vài vế này chẳng phải là luận như vậy sao? Quan trọng là nhị hoàng tử hiện nay được hoàng thượng coi trọng nhất, tương lai có hy vọng kế thừa hoàng vị. Dung Nhi nhà ta nhất định có thể làm quý phi. Vậy thì con phải chuẩn bị thật tốt cho nó xuất giá. Lão phu nhân, chuyện chuẩn bị xuất giá lớn thế này đương nhiên là do chủ mẫu quyết định rồi. Nếu như chuẩn bị thiếu sót, thế có lẽ nhị hoàng tử sẽ cho rằng Tô gia chúng ta không coi trọng Dung Nhi. Như vậy sau này tự nhiên cũng sẽ chẳng nâng đỡ Tô gia chúng ta. Đã gả vào hoàng gia, đương nhiên phải chuẩn bị của hồi môn cho chu đáo. Bằng không, thể diện của phủ quốc công để đâu? Người xem này, vẫn là lão phu nhân nhà ta, có tầm nhìn xa trông rộng. Mẫu thân, người tìm con. Dung Nhi sắp gả vào phủ nhị hoàng tử, con là đương gia chủ mẫu, phải chuẩn bị của hồi môn cho con bé thật tốt, tuyệt đối không được để người ta coi thường. Mẫu thân, hiện tại ngân lượng trong kho chỉ còn lại 1.000 lượng, trừ đi các khoản chi tiêu trong phủ. Số tiền để lại làm của hồi môn cho Kỳ Dung không đủ 500 lượng. Thế sao được? Trong cung không đủ, vậy thì lấy từ chỗ con ra. Dùng của hồi môn của con sao? Phải đó phu nhân.
Người là chủ mẫu của phủ quốc công. Dung Nhi gọi người một tiếng mẫu thân. Dù thế nào đi nữa, người cũng phải chuẩn bị cho con bé xuất giá chứ. Kỳ Dung xuất giá. Ta là chủ mẫu. Đúng là nên thêm vào một ít. Cái gì? Chừng này thì sao đủ được? Dung Nhi nhà chúng ta gả cho nhị hoàng tử đấy. Ít nhất người phải thêm cho con bé 10.000 lượng của hồi môn. Nhưng 10.000 lượng của hồi môn của Dung Nhi liên quan đến tương lai của phủ quốc công, còn cả tiền đồ của Ngôn Lãng nhất định phải bỏ ra. Nhưng 10.000 lượng thật sự là quá nhiều. Ta biết con lấy ra được. Con cũng không muốn nhị hoàng tử vì chút chuyện nhỏ này mà coi thường Tô gia chúng ta. Ngoài 10.000 lượng của hồi môn này, phu nhân, người còn phải đưa Dung Nhi ghi vào danh nghĩa của người, để con bé xuất giá từ viện của Tô Kiều, để Tô Dịch Hiên đi đưa dâu cho tỷ tỷ. Xuất giá từ viện của Kiều Nhi. Đúng vậy. Đúng rồi. Tô Kiều chẳng phải có một bộ trang sức hồng ngọc sao? Lấy ra đây, cũng cho Dung Nhi nhà chúng ta làm của hồi môn. Sau này khi Dung Nhi tiến cung, vừa vặn có thể đeo. Ngươi còn muốn trang sức của Kiều Nhi? Dung Nhi nhà chúng ta gả cho nhị hoàng tử đấy. Người sau này sẽ làm quý phi. Lấy của Tô Kiều mấy món trang sức thì đã sao? Sau này phủ quốc công này chẳng phải đều phải dựa vào Dung Nhi nhà chúng ta sao? Nói thì nói vậy, nhưng Kỳ Dung không phải do ta sinh ra. Nếu phủ quốc công dựa vào của hồi môn của ta để cho con bé xuất giá, truyền ra ngoài, sẽ bị người ta chê cười. Người ngoài không biết, làm sao có thể nói những lời đàm tiếu về phủ quốc công chúng ta. Ta thấy phu nhân đây là không muốn bỏ của hồi môn này. Đồ của ta sau này chỉ để lại cho con của ta. Hỗn xược. Ngươi chính là làm chủ mẫu của Tô gia như vậy sao? Lão phu nhân, người bớt giận đi, đừng làm tức giận đến thân thể. Phu nhân, số bạc này người có muốn cũng phải lấy, không muốn cũng phải lấy ra. Bằng không, vị trí chủ mẫu phủ quốc công này người cũng đừng hòng ngồi nữa. Nếu ngươi còn ép ta, ta sẽ hòa ly với quốc công. Đồ của Thẩm Như Nguyệt ta chỉ để lại cho con của mình. Người khác ai cũng đừng hòng tính toán. Hay cho người Thẩm thị kia dám nói ra những lời hỗn xược này, ai dám tính toán với mẫu thân ta? Thẩm lĩnh, cữu cữu của Tô Kiều. Tô Kiều, hôm nay là người nhà chúng ta đang bàn việc. Ngươi dẫn nhiều người đến đây làm gì? Lại còn là người ngoài. Ngươi, hôm nay ta muốn xem cái thứ không biết xấu hổ nào dám cướp của hồi môn của muội muội ta. Kẻ thô lỗ. Đại cữu ca, sao huynh lại đến đây? Nếu ta không đến thì vẫn không biết muội muội ta ở trong phủ của các người đã bị các người trà đạp như thế nào. Lão gia, chàng mau nhìn xem, đây là muốn lấy mạng người rồi. Ngươi câm miệng cho ta. Hay cho ngươi Tô Ngôn Lãng, lúc trước ngươi tốn công cầu hôn, quỳ trước mặt cha ta mà đảm bảo sẽ đối xử tốt với muội muội ta, vậy mà giờ lại dung túng cho tiện thiếp này. Ta quái tác quái. Ngươi coi Thẩm gia ta không có ai phải không? Hiểu lầm. Đây chắc chắn là hiểu lầm. Còn không mau xin lỗi Thẩm tướng quân và phu nhân đi. Lão gia, thiếp thân đều là vì tốt cho chàng mà. Liễu Di nương chắc chắn là nghĩ muội muội sắp gả cho nhị hoàng tử rồi, sau này cũng không cần phải nhẫn nhịn ai nữa. Ngươi, lão gia, thiếp bị oan uổng mà. Tất cả những gì thiếp làm đều là vì muốn tốt cho phủ quốc công cả mà. Phải đó, việc xúi giục muội muội hạ dược nhị hoàng tử cũng là vì phủ quốc công sao? Hiện tại nhị hoàng tử không truy cứu. Nếu như người truy cứu
thì mới thực sự là liên lụy đến phủ quốc công. Ngươi, câm miệng, đừng có ở đây mà hồ ngôn loạn ngữ. Nhị hoàng tử và Dung Nhi, đó là tình đầu ý hợp. Phụ thân, Liễu Di Nương vì tư lợi cá nhân mà đem tiền đồ của cả phủ quốc công ra đánh cược, đã đủ khiến người ta kinh hồn bạt vía rồi. Nay muội muội còn gả đi một cách vô trương như vậy, chỉ là một thân phận thiếp thất. Người không biết còn tưởng là đang gả chính phi. Người bảo hoàng thượng sẽ nhìn phủ quốc công chúng ta thế nào? Là ngươi hãm hại ta. Tất cả những điều này đều là do ngươi cố tình sắp đặt. Dung Nhi, hỗn xược, thứ không biết liêm sỉ nhà ngươi mà còn dám đánh cả tỷ tỷ mình sao? Phụ thân, đồ khốn kiếp, còn không mau quỳ xuống. Phụ thân, quỳ xuống. Lão gia, Dung Nhi hiện đang mang thai. Đó là cốt nhục của nhị hoàng tử đấy. Việc này tuyệt đối không được xảy ra sơ suất gì. Phải đó, nếu không phải Liễu Di Nương dạy dỗ, phủ quốc công chúng ta cũng sẽ không mất mặt đến mức này. Đường đường là nhị tiểu thư, lại đi làm tiếp cho người ta. Kiều Kiều nói đúng, Dung Nhi ở bên cạnh ngươi đều bị dạy hư cả rồi. Nếu sớm theo bên cạnh Thẩm thị thì đã không xảy ra sai lầm ngày hôm nay. Không phải ta. Lão gia, thiếp biết sai rồi. Đại cữu ca, chuyện hôm nay cứ giao cho phu nhân xử lý là được. Chúng ta ra biệt viện uống rượu. Ta xin lỗi huynh một tiếng. Mời. Lão gia, lão. Lão phu nhân, đã là phụ thân đã lên tiếng, vậy thì lôi ra ngoài, đánh 20 trượng, rồi đưa đến điển trang để suy ngẫm. Ngươi, không được, các người không thể đưa ta đi. Ta. Phu nhân ơi, cầu xin người, nể tình thiếp từng hầu hạ người, đừng đưa thiếp đi. Đúng, trước đây đều là lỗi của thiếp. Thiếp đều trách bản thân ta. Ta đáng bị đánh. Lôi ra ngoài. Không được đâu. Người không thể để ta đi, không thể đưa ta đi được. Phu nhân, đồ tiện nhân nhà ngươi. Tô Kiều, đồ tiện nhân nhà ngươi. Nhị điện hạ phong thái tuấn tú, bên cạnh chưa bao giờ thiếu những kẻ ong bướm lạ lơi lao vào. Dùng loại thủ đoạn hạ lưu này thì cô ta là kẻ đầu tiên đấy. Làm tổn hại danh tiếng của điện hạ, thật đáng hận, đáng ghét. Đợi khi ta lên làm chắc phi, ta nhất định sẽ xử lý từng kẻ một, rồi đem bán hết các ngươi đi. Điện hạ, đêm nay chính là đêm tân hôn của chúng ta mà. Ngươi đẩy ta vào chỗ bất nghĩa, mà còn mong ta đối xử tốt với ngươi sao? Tô Di Nương, bà là kẻ nào? Trang phi nương nương đặc biệt bảo lão nô đến để dạy cho người chút quy củ, tránh cho người ở bên ngoài lại làm mất mặt phủ nhị hoàng tử. Bà muốn làm gì? Đại tiểu thư, nghe nói nhị tiểu thư bị mama trong cung dạy dỗ quy củ suốt một đêm, đến tận sáng cũng không được nghỉ ngơi. Tô Kỳ Dung làm loạn như vậy thì nhà tử thế nào? Còn muốn gả con gái làm phi cho nhị hoàng tử nữa. Trang phi tự nhiên là vô cùng bất mãn, phải sai người dạy dỗ cho một trận. Đại tiểu thư, nhị hoàng tử điện hạ đã sai người gửi đến thứ này, nói là dành cho đại tiểu thư. Viên Nam Châu lớn quá. Kiếp trước sau khi Bùi Thiệu lên ngôi,
Thứ được bày trong ngự thư phòng để thưởng ngoạn. The film was Hình như chính là viên này. translated and narrated by M. Nghe nói là do công bộ thị lang dâng tặng. Xem ra từ rất lâu trước đây, hắn đã cùng những quan viên này âm thầm cấu kết. Đại tiểu thư, nhị điện hạ ra tay hào phóng như vậy, e là vẫn còn mưu đồ với người. Có mưu đồ thì càng tốt, vừa hay có thể tận dụng thứ này để đào sâu thêm, xem vị nhị điện hạ này của chúng ta rốt cuộc đã âm thầm làm những chuyện gì. Đây chẳng phải là tỷ tỷ của vị thiếp thất mới nạp của nhị điện hạ sao? Nhà tử tế nào lại mang con gái đi làm thiếp cho người ta chứ? Đến cả danh phận chắc phi cũng chẳng có. Thật không hiểu là đang mưu tính điều gì. Tô đại tiểu thư, muội muội của cô đã làm thiếp cho người ta rồi, chỉ bằng cô đến làm kế thất cho cữu cữu nhà ta đi. Phương phu nhân, bà còn tâm trí đâu mà lo chuyện cữu cữu nhà mình? Đứa con ngoài giá thú của lão gia nhà bà còn lớn hơn cả con trai trưởng nửa tuổi đấy. Cô đang nói bậy bạ cái gì thế? Đúng vậy đấy, ai mà chẳng biết Phương đại nhân và Phương phu nhân vốn dĩ rất ân ái. Nếu bà không tin thì cứ tự mình đến phố thị Lý mà xem. Còn bà nữa, Lý phu nhân, bà không phát hiện ra tên Tiểu Đồng bên cạnh lão gia nhà bà, kẻ nào kẻ nấy đều tuấn tú cả sao? Cầm miệng lại. Sao nào? Lúc nãy nói về Tô gia chẳng phải rất hả hê sao? Đến lượt mình thì lại không vui rồi. Nếu để ta nghe thấy các người còn bàn tán chuyện người khác, coi chừng ta đem hết mấy chuyện nhơ nhuốc trong nhà các người phơi bày ra hết đấy. Đây chẳng phải là tỷ tỷ sao? Mau lại đây đỡ ta một tay. Con của nhị điện hạ đang đạp ta này. Vâng. Đứa trẻ này mới 1 tháng mà đã đá ngươi rồi sao? Cái thứ đá ngươi e là cái đầu heo của ngươi thì có. Tô Kiều, sao ngươi dám nói chuyện với ta như vậy? Nói đi cũng phải nói lại, ngươi chỉ là một thiếp thất, còn phải hành lễ với ta mới đúng. Ngông cuồng như vậy, xem ra nhị hoàng tử không dạy dỗ ngươi cho tử tế rồi. Ta đang mang trong mình dòng máu hoàng gia. Ngươi chỉ là một huyện chúa nhỏ nhoi thì tính là gì? Xét về thân phận thì thân phận của đứa bé còn tôn quý hơn ngươi nhiều. Cho dù có bắt ngươi hầu hạ thì đó cũng là phúc phận của ngươi. Tô Kỳ Dung, đừng nói là ngươi chưa sinh. Cho dù ngươi có sinh được đi chăng nữa thì một thiếp thất như ngươi cũng không có tư cách nuôi dạy nó. Ngươi, đúng vậy, chỉ là một thiếp thất thì có tư cách gì mà nuôi dạy con cái chứ? Cô ta đúng là nằm mơ giữa ban ngày, không thì sao lại ăn mặc thành cái bộ dạng này chứ? Các người làm cái gì vậy? Cô chỉ là một thiếp thất mà dám vô lễ với huyện chúa như vậy sao? Còn không mau tạ lỗi đi. Huyện chúa thứ lỗi, là do chúng nô tỳ dạy dỗ không nghiêm thiếp thất của nhị điện hạ. Không dạy dỗ được thì đừng thả ra ngoài, tránh làm mất mặt nhị hoàng tử. Huyện chúa nói rất đúng. Lão nô xin phép đưa kẻ thiếp thất không biết quy củ này về để dạy dỗ lại cho tử tế. Ta dựa vào đâu mà phải xin lỗi ngươi? Ta là người của phủ nhị hoàng tử đấy. Đầu gối cứng như vậy sao? Vậy thì quỳ xuống chép nữ giới đi. Chép đến khi nào cô biết rõ thân phận của mình thì thôi. Đi. Mà do Trang Phi phái đến, quả nhiên thông tuệ, còn biết vì nhị hoàng tử mà lấy lòng ta. Đi đi. Huyện chúa tha mạng. Kiều Kiều. Nhị điện hạ, ngài và thần vốn không thân thiết, xin ngài đừng gọi như vậy. Kiều Kiều, người ta muốn cầu hôn từ đầu đến cuối, vẫn luôn là nàng hôm đó bị người ta tính kế mới dẫn đến kết cục đắng cay này. Nhị điện hạ, đây có lẽ chính là mệnh số giữa thần và ngài. Nam Châu điện hạ tặng thân, quả thực vô cùng quý giá. Tô Kiều xin tạ ơn điện hạ đã yêu ái. Chỉ cần Kiều Kiều thích thì dù là trăng sáng trên trời ta cũng hái xuống cho nàng. Người đời đều biết Nam Châu quý hiếm, nào ngờ lại xứng đôi với gia nhân thì mới là thứ quý giá nhất thế gian. Nhưng không phải đã có lệnh cấm buôn ngọc trai sao, để ngư dân vùng biển được nghỉ ngơi dưỡng sức. Lô Nam Châu này được xuất tại Châu Trì Bình Giang, phẩm chất cực kỳ tốt. Nếu nàng thích
ta sẽ tìm cho nàng thứ tốt hơn nữa. Vùng đất Bình Giang thuộc về Phổ quận, địa thế hẻo lánh, Chi Châu Trang Hà, vậy mà sau này lại thăng tiến vùn vụt. Hóa ra là thông qua mối quan hệ này, công bộ Thị Lang dâng lên Nam Châu, Bùi Thiệu lại âm thầm nâng đỡ. Không ngờ tới, tay của hắn lại vươn dài đến thế. Điện hạ đối với thần thật tốt. Kiều Kiều, các người đang làm cái gì vậy? Tô Kiều, ngươi thật là hạ tiện. Ta đã gả cho điện hạ rồi, mà ngươi vẫn còn muốn quyến rũ ngài ấy sao? Kỳ Dung, ngươi không thấy mình lúc này giống như một kẻ điên sao? Kiếp trước ta gả cho Bùi Thiệu, cô ta âm thầm hưởng lợi, vậy mà vẫn giữ một bộ dạng cao cao tại thượng. Nhưng giờ đây thời thế đã thay đổi, kẻ lo được lo mất lại chính là cô ta. Ngươi nói ai là kẻ điên? Không được vô lễ với huyện chúa. Điện hạ, ngài lại vì một người ngoài mà của trách ta. Cô ta, Tô Kiều, vốn dĩ không có ý tốt. Tô Kỳ Dung, ta nghĩ ngươi hiểu lầm rồi. Ta đối với nhị điện hạ không có ý gì cả. Vậy tại sao ngươi lại làm ra bộ dạng này? Tô Kiều, đừng có ngụy biện nữa. Đủ rồi. Tô Kỳ Dung, ngươi nhìn lại bộ dạng của mình xem, có khác gì một mụ điên không? Cùng là con cái trong một phủ, vậy mà khác biệt một trời một vực. Ý ngài là Tô Kiều là ánh trăng sáng trên trời, còn thiếp chỉ là một vũng bùn dưới chân ngài. Nếu không phải do ngươi gây chuyện thị phi, ta sao lại bị ép phải cưới ngươi chứ? Tô Kiều, có phải ngươi muốn hủy hoại ta thì mới cam tâm không? Con ta, con của ta. Tô Di Nương, con của ta, đứa trẻ trong bụng người đã mất rồi. Không thể nào. Sao con ta có thể mất được? Người nói dối. Trang Phi nương nương đã nói, Tô Di Nương lòng dạ đố kỵ, nên mới dẫn đến việc mất đi cốt nhục. Tâm tính như vậy, không xứng đáng hầu hạ điện hạ. Phạt cấm túc nửa năm. Hãy thu lại những tâm tư lệch lạc đó đi, bằng không đừng hòng mong được giải tấm. Điện hạ đâu? Ta muốn gặp điện hạ. Ta muốn được gặp điện hạ. Trang Phi nương nương sẽ sớm thay điện hạ nạp thêm Trác Phi mới. Nếu ngươi còn dám gây chuyện, ta sẽ đưa ngươi đến An Đường, xuất gia làm ni cô. Điện hạ muốn nạp Trác Phi, vậy còn ta thì sao? Ngươi đương nhiên mãi mãi chỉ là một kẻ thiếp thất. Con của ta. Tô Kiều, ta hận ngươi. Ta thật hận ngươi. Chính nhị hoàng tử mà ngươi yêu thương đã đẩy ngươi, khiến ngươi mất đi đứa trẻ. Ngươi không hận hắn, lại đi hận ta. Thật nực cười. Tất cả đều là do ngươi hại ta. Không, là do ngươi tự chuốc lấy. Là ngươi hạ thuốc nhị hoàng tử, là ngươi dùng đứa trẻ để ép hắn cưới ngươi. Nếu không phải do ngươi cứ khước từ, ta sao phải làm đến mức này? Tô Kỳ Dung, bây giờ mới chỉ là bắt đầu. Con đường phía trước còn dài lắm. Dung Nhi, Dung Nhi ơi, Dung Nhi của ta, sao con lại ra nông nỗi này? Mẫu thân, con hận lắm, con oán lắm.
Tô Kiều đã hại mất mạng con của con. Con phải khiến cô ta sống không yên. Được, Dung Nhi, con yên tâm. Mẫu thân nhất định sẽ giúp con. Đứa trẻ đáng thương của mẫu thân. Mẫu thân đã khó khăn lắm mới cầu xin cha con để thoát khỏi điền trang mà đến giúp con. Nào ngờ lại nghe tin con đã mất đi đứa bé. Mối thù này chúng ta nhất định phải báo. Con nhất định phải khiến Tô Kiều sống không yên. Phải bắt cô ta trả lại những nỗi khổ mà con đã chịu. Tô Kiều và Tô Dịch Hiên, cả hai đều phải mất mạng để xuống bồi táng cho đứa trẻ trong bụng con và Hằng Nhi của ta. Đến lúc đó, tính tình của Thẩm thị kia vốn yếu đuối, chắc chắn sẽ đau lòng mà mất mạng. Con của hồi môn của Thẩm gia, thậm chí là cả phủ quốc công, sau này đều do mẫu tử ta quyết định. Mẫu thân, người nói không sai. Tô Kiều và Tô Dịch Hiên đều phải mất mạng. Con muốn chúng phải bồi táng cho Lân Nhi của con. Đại tiểu thư, nhị thiếu gia, canh xong rồi. Dịch Hiên, dạo này đệ đọc sách vất vả rồi. Ta đặc biệt bảo nhà bếp hầm canh sâm, mau uống chút cho ấm người. Thìa đâu rồi? Thìa. Thiếu gia, mau uống đi. Đợi đã. Trong phủ quốc công này chỉ còn lại một mình đứa trẻ, là Dung Nhi nhà chúng ta thôi. Liễu Di nương ngủ chưa? Ta ngủ rồi. Cái này, đã muộn thế này rồi. Các người làm gì vậy? Dịch Hiên đã lâu không đến thăm người. Ta đưa đệ ấy qua đây, cùng người ăn khuya. Đã muộn thế này rồi, ta không ăn đâu. Thế sao được? Nhất định phải uống đấy. Đại tiểu thư, sao còn ép người ta uống canh? Liễu Di nương, ta đặc biệt đưa đệ ấy đến để hiếu kính người, sao lại thành ép buộc rồi? Người không thích Dịch Hiên, hay là không thích ta? Sao có thể chứ? Để ở đó đi, để đó sẽ nguội mất. Uống khi còn nóng đi. Đúng vậy, Di nương, người mau uống đi. Nào, không, bây giờ ta chưa muốn uống. Đêm hôm khuya khoắt làm gì thế này? Lão gia ơi, không biết đại tiểu thư bị làm sao nữa. Nửa đêm nửa hôm còn chạy tới đây, cứ ép thiếp phải uống canh sâm. Thiếp đã nói không uống, vậy mà vẫn cứ ép thiếp uống bằng được. Có phải là hơi quá hống hách rồi không? Đêm hôm khuya khoắt còn ra thể thống gì nữa, còn không mau về phòng mình đi. Phụ thân, đây là tấm lòng của Liễu Di nương mà. Bà ấy đã dặn nhà bếp hầm canh sâm để gửi cho con và đệ đệ. Chúng con chỉ muốn uống cùng bà ấy thôi. Ta không hề bảo nhà bếp mang canh sâm đến cho các ngươi. Vậy thì ban cho Lưu Mama đi. Ta không muốn đâu. Kiều Nhi, con đang làm gì vậy? Mẫu thân, bát canh sâm này có độc. Ngươi, Tiểu Trúc, đây là do ngươi mang tới, sao có thể có độc được? Nô tỳ. Liễu Di nương, người là người rõ nhất đây là loại độc gì. Người mau tìm đại phu cứu mẫu thân nô tỳ đi. Người đang nói bậy bạ gì thế? Sao ta có thể biết đó là độc gì chứ? Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì? Lão gia, thiếp cũng không biết đã xảy ra chuyện gì mà. Đại tiểu thư đột nhiên lại ép Lưu Mama uống canh sâm. Tiểu Trúc, ta thấy mẫu thân ngươi thế này
chắc không trụ được bao lâu nữa đâu. Liễu Di Nương, cầu xin người, hãy nhìn vào việc mẫu thân nô tỳ đã hầu hạ người suốt bao nhiêu năm qua, một lòng trung thành, người hãy cứu bà ấy đi, cút ngay. Ta còn chẳng biết chuyện gì đang xảy ra, ta cứu ngươi thế nào được? Đại tiểu thư, thuốc độc trong bát canh sâm này là Liễu Di Nương sai nô tỳ hạ độc. Bà ấy muốn hạ độc người và nhị thiếu gia. Đại tiểu thư, cầu xin người hãy cứu mẫu thân nô tỳ. Người dám vu khống chủ tử, ta đánh mất mạng ngươi. Di Nương, người thực sự muốn hạ độc con sao? Sao ta có thể hạ độc các con được chứ? Chuyện này, con là con ruột của ta mà. Nô tỳ có bằng chứng, thuốc độc này là Liễu Di Nương sai nô tỳ mua từ kho thuốc, tổng cộng tốn hết 30 lượng bạc. Lần này bà ấy dùng chưa hết, phần còn lại chắc chắn vẫn còn trong phòng bà ấy. Con tiện tỳ này, ta... Lão gia, chàng nhất định phải tin tưởng thiếp. Phụ thân, báo quan đi. Ngươi... Thiếp mới trở về được mấy ngày, đã bắt đầu không an phận rồi, nhốt vào nhà củi. Ngày mai đưa lên quan phủ. Lão gia... Lão gia... Lão gia, đừng mà lão gia... Lão gia... Liễu Di Nương, ca ca của cữu mẫu ta, đang nhậm chức tại hình bộ. Bà mà đi chuyến này, e là khó lòng quay về. Ngươi... Hai người đều chưa mất mạng. Tội của ta cũng không nặng đến thế. Nếu ta có mệnh hệ gì, Dung Nhi cũng sẽ không tha cho các ngươi đâu. Đương nhiên tội của bà không nặng đến thế. Nhưng trong lòng mục, một phạm nhân mất mạng cũng chẳng phải chuyện gì lạ lắm. Tô Kỳ Dung dù có biết thì cũng làm được gì. Bà đã tráo đổ Dịch Hàng và Dịch Hiên. Ta vẫn chưa tính sổ với bà đâu. Ngươi... Sao ngươi lại biết chuyện này? Những tội lỗi khi bà giày vò Dịch Hiên suốt bao năm qua, ta sẽ từng chút một đòi lại tất cả. Bà yên tâm, ta sẽ không để bà mất một cách dễ dàng đâu. Ngươi... Sợ tội bỏ trốn, tội chồng thêm tội. Mau bắt bà ta lại. Dịch Hiên, mau đến quan phủ, bảo họ dẫn người đến đây. Rõ. Di Nương, Dung Nhi, mau gom hết những thứ có giá trị còn lại, đưa hết cho mẫu thân, nhanh lên. Di Nương, nếu người cứ thế mà bỏ trốn, sau này con còn mặt mũi nào đứng trước mặt nhị hoàng tử nữa? Dung Nhi, mẫu thân không thể đi quan phủ, mẫu thân sẽ mất mạng đấy. Mẫu thân... Không đâu, cùng lắm chỉ là bị đánh vài trượng thôi. Nhưng nếu người bỏ trốn, tội sẽ chồng thêm tội. Vậy nhị hoàng tử sẽ nghĩ về con thế nào đây? Mẫu thân... Không, con nhỏ tiện nhân Tô Kiều đó, nó sẽ giày vò ta đến mất mạng mất. Mau gom hết đồ có giá trị đưa cho mẫu thân. Kiếp trước bà ra tay sát hại mẫu thân ta, kiếp này bà lại mất mạng dưới tay chính con gái ruột của mình. Đúng là thiên đạo luân hồi mà. Đại tiểu thư, việc lập linh đường đã chuyển ra từ hôm qua rồi. Nhị tiểu thư có đến không? Cô ta sẽ đến thôi. Vì cái danh hiếu thuận, cô ta buộc phải đến. Bài vị của Liễu thị Tô gia. Di Nương, đã 7 ngày trôi qua rồi, tại sao vẫn chưa chịu hạ táng cho Di Nương? Bà ấy đã mất mạng rồi, chẳng lẽ ngươi vẫn không chịu buông tha cho bà ấy sao? Nếu ta hạ táng cho bà ta, thì kẻ chủ mưu làm sao đến tạ tội được? Ngươi đang nói nhảm cái gì vậy? Để bảo toàn cho bản thân mà lại đẩy sinh mẫu vào chỗ mất mạng. Không phải là ta, bà ấy là do ngươi hại mất mạng.
Nếu không phải vì ngươi cứ muốn báo quan thì làm sao bà ấy có thể trượt chân ngã xuống bậc thang chứ? Ngươi nói là ta hại bà ta. Vậy tại sao ngươi ngay cả quan tài cũng không dám lại gần? Ngươi sợ gặp mẫu thân mình đến thế sao? Ngươi buông ta ra. Liễu Di Nương đã đợi ngươi lâu lắm rồi. Với tư cách là đứa con gái duy nhất, ngươi nhất định phải đích thân đưa tang mới phải. Tại sao lại hại ta? Không phải con, Di Nương. Con không có. Đừng lại đây. Đừng lại đây mà. Tô Kỳ Dung, chuyện của Di Nương ngươi là thế nào? Tại sao lại ngã xuống từ bậc thang? Điện hạ, Di Nương của thiếp thật quá đáng thương. Bị Tô Kiều và bọn họ ép buộc nên mới trượt chân ngã xuống bậc thang. Tại sao Tô Kiều lại ép buộc Di Nương của ngươi? Chẳng qua là thấy Di Nương của thiếp nhiều năm được sủng ái, mà thiếp lại gả cho điện hạ, nên không dung thứ được cho bà ấy nữa. Điện hạ, thiếp chỉ còn mỗi người thôi. Sau này dù người nói gì, thiếp đều nghe theo người. Đều nghe theo ta. Vâng, thiếp đều nghe theo người. Dù điện hạ muốn thiếp làm gì cũng được. Thiếp chỉ là một con chó của điện hạ mà thôi. Ta có thể giữ người lại, nhưng Tô Kiều, người có mệnh cách hoàng hậu, ta nhất định phải có được. Điện hạ, Tô Kiều đã hết lần này đến lần khác từ chối người. Thật sự là không biết điều. Nếu để cô ta rơi vào tay kẻ khác, chẳng phải sẽ bất lợi cho người sao? Đúng là một mối phiền phức. Nếu cô ta không còn trên đời này nữa, thì việc cưới hay không đều không còn đe dọa đến điện hạ được nữa. Ngoại tổ phụ và cữu cữu của con đều đã đến Bạc Châu rồi. Năm nay phía Thẩm gia, ta định qua đó ở cùng cữu mẫu con một thời gian. Việc trong phủ đành giao lại cho con. Mẫu thân, nếu là trước đây, người đâu có nỡ rời việc trong phủ. Trước đây là do mẫu thân vô dụng, để kẻ khác lừa gạt, còn khiến đệ đệ con phải chịu khổ nhiều như vậy. Ai nói mẫu thân vô dụng chứ? Mẫu thân đã ở trong phủ bảo vệ con và đệ đệ. Mẫu thân là người tuyệt vời nhất trên đời. Đó là vì ta có những đứa con tuyệt vời nhất thế gian. Đồ đạc đã chuẩn bị xong cả chưa? Áo bông và lương thực đều đã chuẩn bị đầy đủ. Nhưng mà đại tiểu thư, những năm trước ở Bạc Châu đâu có lạnh đến thế này, phải gửi nhiều đồ đạc qua đó sao? Phải. Bởi vì 1 tháng nữa, Bạc Châu sẽ đón trận tuyết lớn trăm năm có một. Kiếp trước khi chiến sự Bạc Châu căng thẳng, lại gặp phải bão tuyết. Ngoại tổ phụ và cữu cữu vì không thể vận chuyển quân nhu tới nơi, cuối cùng cùng hàng vạn binh sĩ tử trận khi thủ thành. Địa thế Bạc Châu nhiều đường núi, nếu thật sự gặp tuyết lớn, e là việc đi lại sẽ rất khó khăn, cho nên phải lập tức vận chuyển vật tư qua đó. Người bảo thương đội vận chuyển đợt này đi trước, rồi chuẩn bị thêm một đợt nữa, cách 5 ngày lại gửi tiếp. Rõ. Đại tiểu thư, thương đội vận chuyển vật tư đã bị cướp rồi. Tô phủ. Tô tiểu thư, vội vã như vậy là có việc gấp sao? Nhị hoàng tử, thần còn phải đến thương đội một chuyến. Ta nghe nói có vài thương đội gặp cướp, trong đó chẳng lẽ có cả của Tô tiểu thư? Ta cũng vừa mới nhận được tin. Sao hắn lại biết nhanh thế? Trong nhà có chút buôn bán nhỏ, hay là chúng ta tìm chỗ nói chuyện riêng?
Tô tiểu thư không cần quá lo lắng. Chuyện thương đội gặp cướp, ta có thể giúp nàng. Điện hạ làm sao biết được chuyện này? Lần này có 3 thương đội bị cướp, trong đó có một đội vận chuyển, toàn là quần áo và lương thảo. Ta cũng là nhờ quan lại dọc đường, phi ngựa báo tin mới biết được. Số quần áo lương thảo này e là đều vận chuyển đến Bạc Châu cho Thẩm gia quân. Nếu là gửi cho quân đội, nhị hoàng tử nên sớm phái người tìm lại mới phải. Ta cũng muốn giúp, nhưng trước đây ta và Thẩm tướng quân có bất đồng chính kiến trên triều đình. Mạo muội ra tay, e là ông ấy chưa chắc đã lĩnh tình. Nhưng nếu ta và Tô tiểu thư kết thành thông gia, thì chính là người một nhà. Chuyện của người nhà đương nhiên là không thể chối từ. Sau này ta còn có thể cho nàng nhiều hơn. Xem ra khi thương đội rời kinh, hắn đã biết rồi. Chỉ đợi lúc này muốn dùng Thẩm gia để uy hiếp ta. Nếu không đồng ý, e là 5 ngày sau đợt thương đội thứ 2 vẫn sẽ bị cướp. Mà cái gọi là thổ phỉ này e cũng là thủ đoạn của hắn. Ý tốt của nhị hoàng tử thần xin nhận. Chỉ là chuyện lớn thế này, thần phải về nhà bàn bạc với gia phụ đã. Ta tin Tô tiểu thư là người thông minh, biết chọn cái gì mới là đúng. Nhị hoàng tử một lòng muốn cưới ta, lúc này chắc chắn phái người theo dõi ta. Ngươi đi một chuyến đến Như Ý trai tìm trưởng quầy họ Lưu, đưa cái này cho hắn. Hải đường, ta muốn ăn bánh tô lạc của Như Ý trai, giúp ta mua. Đại tiểu thư, nô tỳ đi mua cho người ngay. Vì tư lợi cá nhân mà coi thường sự an nguy của binh sĩ, kẻ trong lòng không có dân thì có tư cách gì làm hoàng đế? Bùi Thiệu, ta sẽ không để ngươi được như ý đâu. Như thần bái kiến phụ hoàng. Gần đây ở Bạc Châu liên tiếp xảy ra chuyện mấy thương đội bị cướp, con có biết không? Nhi thần không biết. 5 năm trước, thổ phỉ Bạc Châu đã được dẹp yên. Nay đột nhiên xuất hiện quân mới, tuyệt đối không được để chúng lớn mạnh. Con lập tức dẫn binh đi vây quét, đoạt lại vật bị cướp, bình an vận chuyển đến Bạc Châu. Phụ hoàng. Sao hả? Chuyện nhỏ nhặt thế này mà con cũng làm không xong. Nhi thần nhất định không phụ sự ủy thác của phụ hoàng. Chuyện này sao lại truyền đến tai phụ hoàng được, khiến ta buộc phải cắt đứt thế lực đó, xử lý chúng như thổ phỉ. Còn phải đem vật tư thuận lợi hộ tống đến Bạc Châu mới có thể lấy được lòng tin của phụ hoàng. Điện hạ, người bớt giận. Chuyện này e là con có ẩn tình. Con có ẩn tình gì? Người vừa mới tìm Tô Kiều thì ngay sau đó hoàng thượng đã biết. Chuyện này e là lại là một âm mưu mà cô ta không muốn gả cho ngài. Người của ta vẫn luôn theo dõi cô ta lấy đâu ra cơ hội chứ? Đó chính là điểm thông minh của cô ta. Ngài thử nghĩ xem, từ trước đến nay cô ta đều đối đầu với ngài. Loại người này giữ lại sẽ bất lợi cho ngài. Vậy sau này ở trên triều đình còn mong Tống tiểu thư nâng đỡ nhiều hơn. Chắc chắn rồi. Nhị điện hạ, bức tranh ngài nói đâu? Tô tiểu thư không cần vội, đã đến đây rồi, chi bằng cùng uống một chén rượu, như vậy mới có ý vị. Điện hạ, ngài đây là có ý gì?
Ý gì sao? Tô Kiều, cô không nên từ chối hết lần này đến lần khác, làm tiêu hao sự kiên nhẫn của bản điện hạ đối với cô. Ngài đã là phu quân của Tô Kỳ Dung rồi. Cô ta chỉ là một thiếp thất mà thôi, nhưng cô thì khác. Ta có thể cho cô một cơ hội cuối cùng làm nữ nhân của ta. Sau này, đợi ta đăng cơ làm hoàng đế, cô chính là hoàng hậu. Không thể nào. Tô Kiều, Mạnh Cách hoàng hậu, cô vốn dĩ đã là của ta. Đợi khi cô trở thành nữ nhân của ta, cô chỉ có thể bước chân vào phủ nhị hoàng tử của ta. Tiện nhân. Ta lấy mạng cô. Dừng tay. Bắt lấy. Buông ta ra, ta là hoàng tử đấy. Các người dám bất kính với ta sao? Tô Kiều, lần này là ta bắt gặp cô và nhị điện hạ Tư Thông. Một khi xông vào, danh dự tan tành. Cô cũng đừng hòng bước chân vào phủ hoàng tử với thân phận chính phi. Sao lại đông người thế này? Phu thê vốn là chim cùng rừng, gặp nạn thì mỗi người mỗi ngả. Nhị điện hạ, ngài và Tô Kỳ Dung này đúng là cực kỳ xứng đôi. Các người tự ý xông vào điệp viện của bản điện hạ, ta còn chưa tính sổ với các người đâu. Mau buông ta ra. Thần phụng mệnh hoàng thượng, bắt giữ điện hạ. Là ngươi. Ngươi dám gài bẫy ta. Ta đã bị người âm thầm theo dõi. Xin Tào đại nhân, hãy giao những bằng chứng này cho hoàng thượng. Tô gia ta lấy tính mạng ra thề, tuyệt đối không có nửa lời hư ngôn. Nếu lát nữa nhị hoàng tử xuất hiện, chắc chắn sẽ mang ta đi. Xin Tào đại nhân, hãy cầu xin hoàng thượng thay ta, bảo toàn tính mạng cho ta. Được. Nếu ta không tự mình nhập cuộc, thì làm sao biết được bản lĩnh mưu lược của điện hạ chứ? Hồ ngôn loạn ngữ. Bản điện hạ muốn nữ nhân nào mà chẳng được. Rõ ràng là ngươi cố ý quyến rũ ta. Có phải là hồ ngôn hay không, tự khắc sẽ có người điều tra rõ ràng. Ta đã đem tất cả bằng chứng giao cho hoàng thượng rồi. Tô Kiều, ngươi dám? Ta là một lệ quỷ bò lên từ địa ngục, có gì mà không dám? Bùi Thiệu, cả cuộc đời này của ngươi đều không thể làm hoàng đế đâu. Loại người như ngươi căn bản không xứng đáng. Phụ hoàng minh giám cho nhi thần. Tất cả những điều này đều là có người cố ý hãm hại nhi thần. Hoang đường. Lão nhị ơi là lão nhị, ngươi thật sự khiến trẫm mở mang tầm mắt rồi. Trước thì kém cả đứa trẻ 6 tuổi, sau thì dám cướp người giữa phố, dám làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như thế này. Ngươi, trong mắt ngươi còn có vương pháp hay không? Phụ hoàng bớt giận, nhi thần bị người ta hãm hại. Là cô ta câu dẫn nhi thần. Phụ hoàng, phẩm hạnh của nhi thần người từ trước đến nay đều rõ mà. Nếu không phải bị vu oan, sao nhi thần có thể làm ra chuyện này? Nhìn những tấu chương trên mặt đất này xem. Đây đã là cái thứ 10 trong tháng này rồi. Tất cả đều là hạch tội ngươi, lôi kéo bè phái, làm điều sang bậy. Lão nhị ơi là lão nhị, ngươi đúng là mang hai bộ mặt đấy. Ngươi còn muốn lừa dối trẫm đến bao giờ? Phụ hoàng, đây không phải là sự thật. Phụ hoàng, những việc làm của nhị hoàng tử đã sớm khơi dậy sự phẫn nộ của dân chúng, nhưng hắn lại dùng thủ đoạn lừa trên giấu dưới rất giỏi, khiến bách tính muốn kiện cũng không có cửa. May thay hoàng thượng anh minh, cuối cùng đã vạch trần được hắn. Ngươi đừng có mà nói bậy. Qua lại với quan viên phổ quận, vơ vét mồ hôi xương máu của dân chúng, đem Nam Châu thượng hạng dâng lên cho ngươi, để cầu được thăng quan tiến chức. Thổ phỉ ở Bạc Châu vốn đã được dẹp yên, ngươi lại âm thầm tập hợp thế lực, mượn danh nghĩa thổ phỉ, không mang đến an nguy của binh sĩ, cướp bóc của thương đội. Ngươi còn cấu kết với quan lại công bộ,
Trong việc cứu trợ thiên tai và xây dựng, dùng đồ kém chất lượng thay cho đồ tốt, khiến vô số bách tính mất đi nhà cửa. Ngươi, sao ngươi lại biết được? Đây không phải là sự thật, là vu khống. Đủ rồi. Truyền lệnh xuống. Tất cả quan lại liên quan đến vụ việc áp giải đến đại lý tự, tra khảo nghiêm ngặt. Kể từ hôm nay, nhị hoàng tử bãi bỏ mọi chức vụ, giam lỏng tại phủ nhị hoàng tử. Phụ hoàng, lập lục hoàng tử làm thái tử. Phụ hoàng. Tô Kiều, đồ tiện nhân nhà ngươi, tất cả đều là do ngươi hại ta. Ngươi không được mất mạng tử tế đâu. Đại tiểu thư, từ trong phủ nhị hoàng tử truyền tin đến, nhị tiểu thư bị đánh đến thoi thóp. Về phía phủ đệ, thậm chí còn không mời cả đại phu, ngược lại còn bắt đầu chuẩn bị tuyển chọn chính phi cho nhị hoàng tử. Hoàng thượng giam lỏng nhị hoàng tử trong phủ, lại lập thái tử mới. Điều này chính là nói cho mọi người biết, hắn hoàn toàn không còn cơ hội với ngôi vị hoàng đế. Trang phi vội vàng liên kết với các thế gia, chắc chắn là cảm thấy thái tử còn nhỏ, vẫn còn cơ hội xoay chuyển tình thế. Trang phi nương nương đã thu thập không ít tranh chân dung của các tiểu thư thế gia. Đã như vậy, vậy ta sẽ âm thầm giúp cô ta một phen. Đây là tiểu thư Lưu gia, năm nay vừa tròn 16. Cha nàng là Lễ Bộ thị lang, cũng coi như là có chút danh tiếng. Một tiểu thư nhà thị lang nhỏ bé, làm sao xứng với con ta? Ngũ tiểu thư của Trường Bình hầu phủ, đích nữ của nhị phòng, cầm kỳ thi họa đều tinh thông. Nhị phòng thì có ích gì? Tước vị của Trường Bình hầu phủ cũng đâu đến lượt họ. Không được. Hết rồi. Có. Nương nương, người này cực tốt, con gái Lý gia danh môn. Từ năm 13 tuổi đã thay mẫu thân quản lý việc trong nhà, danh tiếng cực tốt, dịu dàng đoan trang. Chỉ là có một yêu cầu, trong vòng 5 năm sau khi thành hôn không được phép nạp thiếp. Điều này cũng giúp ích cho con ta. Hiện tại hoàng thượng đang trong cơn giận, 5 năm không nạp thiếp cũng không phải là chuyện xấu. Chọn nàng ta đi. Vâng. Thả ta ra. Mở cửa. Ồn ào cái gì mà ồn ào? Nhị điện hạ đang ở cùng Lý tiểu thư đấy. Chẳng bao lâu nữa điện hạ sẽ cưới Lý tiểu thư làm hoàng phi. Ai rảnh mà quản ngươi chứ? Cái gì? Điện hạ sắp nạp hoàng phi rồi. Đúng vậy. Không chỉ là hoàng phi, mà còn muốn đuổi một di nương như ngươi ra khỏi phủ. Bởi vì điện hạ của chúng ta đã hứa với Lý tiểu thư rồi, trong vòng 5 năm sẽ không nạp thiếp. Không thể nào. Chuyện này không thể nào. Đuổi ra khỏi phủ. Không được. Tuyệt đối không được. Lý tiểu thư, đây là súp yến, vừa mới được hầm trong bếp. Người nếm thử xem. Uống bát canh tuyệt tự này, cả đời này của ngươi đừng hòng sinh cho điện hạ một mụn con nào. Bát súp yến này ban cho người đó. Nô tỳ nào dám uống thứ quý giá như thế này. Lý tiểu thư ban cho ngươi, ngươi cứ uống đi. Nô tỳ đáng mất mạng. Người hạ độc vào bát yến, rốt cuộc là có ý đồ gì? Là ngươi. Ai cho phép ngươi ra khỏi phòng? Rốt cuộc là
Ngươi đã bỏ loại thuốc gì vào trong đó? Ta không hề hạ độc. Lý tiểu thư sao lại vu khống ta như vậy? Ngươi đừng tưởng đập vỡ bát là không kiểm tra ra bên trong đã bỏ thuốc gì. Nhị điện hạ, đây là thuốc tìm thấy trong phòng của Tô Di Nương. Cô ta còn lấy mạng cả nha hoàn canh cửa. Ngươi dám lấy mạng người, ta thật sự đã quá nuông chiều ngươi rồi. Ta đường đường là tiểu thư Tô phủ, vì ngươi mà phải làm thiếp. Ngươi lại đối xử với ta như vậy. Loại người như thế này nếu ở Lý phủ đã sớm bị bán đi rồi. Điện hạ, nếu ngài không thể xử lý thỏa đáng, vậy hôn sự của chúng ta coi như hủy bỏ đi. Cô ta đã dám hạ độc nàng, vậy hãy đánh phế hai tay để tạ tội đi. Lôi xuống. Bùi Thiệu, sao ngươi dám đối xử với ta như vậy? Nhi thần bái kiến phụ hoàng. Mẫu phi. Hoàng thượng, này Thiệu Nhi đã yên bề gia thất, sau này chắc chắn sẽ sống tốt. Có thể giải lệnh cấm cho nó không? Dù sao nó cũng là con trai của ngài. Ngươi có biết tội chưa? Nhi thần biết tội rồi. Sau khi thành hôn, hãy đưa hoàng phi của ngươi rời kinh đến đất Phong. Hoàng thượng, ngài muốn để Thiệu Nhi đi đất Phong, như vậy chẳng phải là... Không sai. Từ nay về sau không có chiếu chỉ, không được vào kinh. Ngươi cứ yên ổn quản lý đất Phong, sống tốt cuộc đời của mình đi. Ta biết mà. Ta đã biết mà. Ông chính là không muốn để ta gây ra bất kỳ mối đe dọa nào cho Lục hoàng tử. Nhưng tại sao chứ? Phụ hoàng, rõ ràng con mới là người thích hợp nhất để kế vị. Tâm tính người như vậy khó mà trọng dụng. Đây là do ông ép ta. The film was translated and narrated by M Media. Thiệu Nhi, ngươi còn muốn mưu phản sao? Nếu phụ hoàng không chịu truyền ngôi cho ta, vậy ta chỉ đành tự mình lấy. Bùi Thiệu, ngươi dám tạo phản. Đợi khi ta lên ngôi, người có mệnh cách hoàng hậu như ngươi cuối cùng cũng sẽ là người của ta. Phụ hoàng, viết chiếu thư truyền ngôi đi. Ngài sẽ là Thái Thượng Hoàng, sau này cứ an dưỡng tuổi già trong cung. Việc của Đại Ung ngài không cần phải bận tâm nữa. Ngươi đừng hòng. Trẫm tuyệt đối sẽ không để loại người như ngươi nắm giữ thiên hạ. Vậy Nhi thần chỉ đành bất hiếu. Ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngài. Động thủ. Bùi Thiệu, ngươi không phải muốn làm hoàng đế sao? Ngươi không phải muốn cưới Tô Kiều sao? Ta đã chôn thuốc súng khắp nơi trong phủ rồi. Hôm nay chúng ta cùng mất mạng đi. Kỳ Dung, ta sắp sửa lên ngôi hoàng đế rồi. Chẳng phải nàng luôn muốn làm quý phi sao? Đây chẳng phải là điều nàng luôn mong muốn sao? Ta làm quý phi, vậy hoàng hậu là ai? Cô ta thì tính sao? Không có quý phi, nàng chính là nữ nhân tôn quý nhất trong hậu cung. Bùi Thiệu, những lời này lúc nãy ngươi cũng đã nói với ta rồi. Sao? Bây giờ lừa người đều qua loa như vậy sao? The film was translated and narrated by M Media. Vi thần đến chậm, xin hoàng thượng thứ tội. Không sao. Các ngươi đều sẽ phải mất mạng. Tô Kỳ Dung, ngươi thật sự cho rằng ta
Ta không đoán ra, mấy trò vặt vãnh đó của ngươi sao? Ta đã sớm hạ lệnh cho người tháo gỡ toàn bộ thuốc súng rồi. Ngươi thua rồi. Tô Kiều, ngươi đáng mất mạng. Kiều Kiều, trưởng tỷ, con không sao chứ? Con không sao. Mẫu thân, đệ đệ, chúng ta về nhà thôi. Được. Chuyện kể rằng đích nữ Tô phủ mang Mạnh hoàng hậu và nhị hoàng tử Ngậm Ngọc Kỳ Lân vốn là lương duyên trời định, nào ngờ tạo hóa trêu ngươi. Kỳ Lân kia chẳng phải Kỳ Lân, mà là giả mạo. Nhị hoàng tử là giả, nhưng đích nữ Tô gia kia là thật. Vậy nàng ta gả cho ai đây? Người đó không tầm thường đâu. Nàng ta nói, nữ tử sinh ra không phải để sinh con đẻ cái, cũng chẳng phải trở thành kẻ phụ thuộc của bất kỳ ai, mà nam tử cũng chẳng phải sinh ra đã cao quý. Tô Kiều nguyện dùng thân mình mở lối, tranh giành tiền đồ cho nữ tử thiên hạ. Dẫu cho đường đầy gai góc cũng không hối tiếc.